Chẳng bao lâu sau khi Kiev tuyên bố phản công, trong đêm tối, Nga ồ ạt kéo tên lửa và máy bay không người lái càn quét, khiến lãnh thổ Ukraine rung chuyển. Tiếng nổ vang rền, lửa dữ hoành hành. Liệu đây có phải là nỗ lực dập tắt nhuệ khí và bóp nghẹt nỗ lực vùng lên của Kiev? Không quân Ukraine ứng phó ra sao trước làn sóng công phá dữ dội của Nga? Khi lãnh thổ tiếp tục bị cày xới, Tổng thống Zelensky nêu thông điệp gì đáng chú ý? Chiến trường miền Nam đang là khu vực bỏng rát nhất hiện nay. Ukraine được cho là đã tiến hành chiến tranh vô tuyến điện tử ở Zaporizhia. Nga tuyên bố sõng sạc khiến Kiev tổn thất nặng nề. Đáng chú ý, phe Moscow tố Ukraine mua 700 đồng phục của lực lượng Nga chuẩn bị cho chiến dịch cờ giả. Anh nói Nga tăng cường sử dụng máy bay chiến thuật đối phó cuộc phản công của Ukraine. Một diễn biến khá bất ngờ, Newsweek đưa tin lãnh đạo Wagner khen ngợi cuộc phản công của Ukraine thực hư ra sao. Giữa lúc chiến sự sôi sục, ông Medvedev nói về khả năng lập vùng đệm ở Ukraine để bảo vệ lãnh thổ Nga. Trong khi đó, sóng gió lại bủa vây quan hệ hai ông lớn Mỹ-Trung. Bắc Kinh vừa gửi thông điệp sắt đá đến Washington, đó là gì? Những diễn biến đáng chú ý khác, Anh, Nhật Bản, Ý có thể đẩy nhanh chương trình hợp tác sản xuất máy bay chiến đấu. Nhật Bản lên kế hoạch tập trận chung cho các lực lượng hải quân. Số lượng người buộc phải di tản trên toàn cầu đạt kỷ lục 110 triệu người. Đặc phái viên Mỹ nói, khủng hoảng khí hậu là một trong những mối đe dọa an ninh hàng đầu toàn cầu. Quý vị đang quay trở lại với chương trình tin quốc tế, cập nhật những diễn biến sôi sục liên quan đến xung đột Đông Âu, cùng nhiều tin tức đáng chú ý khác trên thế giới. Thưa quý vị, lãnh thổ Ukraine thêm lần nữa rung chuyển do cơn bão tên lửa hành trình và phương tiện bay không người lái Nga càn quét xuyên đêm. Nhiều khả năng đây là một nỗ lực dập tắt khí thế chiến đấu của Ukraine, giữa lúc nước này chính thức phát động phản công. Trước đòn giáng mới của Moscow, lực lượng phòng không Kiev hôm 14 tháng 6 tuyên bố đã bắn hạ 12 trong số 20 tên lửa. Nhiều UAV của đối phương đã bị hệ thống phòng không Ukraine đánh chặn. CNN dẫn thông tin từ phía Ukraine cho biết Nga đã bắn 4 tên lửa hành trình Kalib từ Biển Đen nhắm vào Odessa. 3 trong số đó đã bị bắn hạ. Giới chức của Kiev trước đó nói rằng ít nhất 3 người thiệt mạng và 13 người khác bị thương trong cuộc tấn công vào thành phố cảng phía Nam. Kiev cũng tố lực lượng Nga phóng 6 tên lửa hành trình từ trên không KH-22 từ oanh tạc cơ tầm xa Tu-22M3 nhắm vào vùng Donetsk. Hiện chưa có báo cáo về hậu quả từ các cuộc tấn công tên lửa nói trên. Không quân Ukraine cho biết thêm, Nga cũng đã triển khai 10 UAV do Iran sản xuất vào khu vực phía Nam, 9 trong số đó đã bị bắn hạ. Cụ thể, phía Kiev nêu rõ, không quân cùng với hệ thống phòng không thuộc lực lượng phòng thủ Ukraine đã tiêu diệt 12 mục tiêu trên không của Nga trong cuộc tấn công xuyên đêm. Trong đó có 3 tên lửa hành trình Kalib và 9 UAV tấn công Shark 136/131 do Iran sản xuất. Truyền thông ghi nhận miền Nam Ukraine đang là tâm điểm các cuộc giao tranh và bắn phá dữ dội. Riêng tại Odessa, ông Alexei Goncharenko, một thành viên Quốc hội Ukraine cho biết, các đòn không kích mới nhất của Nga đã gây ra một số vụ nổ làm rung chuyển thành phố, kéo theo đó là trận lửa dữ. Tổng thống Zelensky đã kêu gọi thế giới tăng cường các biện pháp ngăn chặn làn sóng tấn công tên lửa ồ ạt mà Kiev cho là cực đoan của Nga. Thông tin được TASS đăng tải hôm 14 tháng 6. Chia sẻ trên Telegram, nhà lập pháp Ukraine cho biết một vụ cháy đã xảy ra ở một trong những quận của Odessa. Tuy nhiên, ông không nói rõ địa điểm. Bộ chỉ huy phía Nam của Ukraine cập nhật trên Facebook rằng một khu vực rộng 1.000 m2 đã bị hư hại. Đám cháy đã nhấn chìm khu vực rộng 400 m2. Cơ quan thông tấn TSN của Ukraine báo cáo vào đầu ngày 14 tháng 6 rằng các vụ nổ vang rền đã xé toạc bầu trời Odessa sau nửa đêm. Tổng thống Volodymyr Zelensky đã kêu gọi thế giới đưa ra những biện pháp trừng phạt hà khắc hơn để chấm dứt các cuộc tấn công cực đoan bằng tên lửa của Nga. Nhà lãnh đạo lập luận việc ngăn chặn hiểm họa ngay từ đầu sẽ giảm chi phí so với đầu tư vào hệ thống phòng không để đối phó hỏa lực từ Moscow. Cũng ở mặt trận phía Nam Ukraine, Bộ Quốc phòng Nga dõng dạc tuyên bố quân đội nước này đã cản phá mọi nỗ lực tiến công ở khu vực Zaporizhia của lực lượng vũ trang Ukraine, khiến cho đối phương hứng chịu tổn thất nặng nề. TASS hôm 14 tháng 6 dẫn tuyên bố từ Bộ Quốc phòng Nga rằng tất cả nỗ lực tiến quân ở Zaporizhia của Kiev đều bị phản đòn. Quân đội Ukraine đã hứng chịu tổn thất nặng nề. Cùng ngày, Bộ này cũng công bố một video cho thấy các tổ lái pháo tự hành 152mm Yasin-S của Nga đã phá hủy vũ khí và các phong tuyến của Ukraine. Quyền chỉ huy của một tổ lái pháo binh Nga nói rằng quân
Quân đội Ukraine hoạt động ở tiền tuyến này hầu như đang sử dụng lựu pháo M777, vốn được mệnh danh vua chiến trường, pháo phản kích phóng loạt HIMARS và các vũ khí khác của phương Tây. Theo vị chỉ huy này, hệ thống pháo binh của Nga có lợi thế hơn so với phương Tây, xét về mặt sức mạnh của đạn và độ bền của nòng súng. Đáng chú ý, lãnh đạo phong trào Chúng ta cùng với nước Nga, Vladimir Rogov, hôm 14 tháng 6 cũng cho biết các lực lượng vũ trang Ukraine đã tăng cường các hoạt động chiến tranh vô tuyến điện tử ở vùng Zaporizhia. Cụ thể, ông Rogov viết trên Telegram các hoạt động tác chiến điện tử của Ukraine đã tăng đáng kể ở khu vực Orekov thuộc tiền tuyến Zaporizhia. Kiev đang cố gắng gây nhiễu các đường dây liên lạc cũng như các phương tiện bay không người lái của chúng tôi. Trước đó, ông Rogov tuyên bố các lực lượng vũ trang Ukraine đã chịu tổn thất nặng nề khi cố gắng tấn công các khu vực Vasilievka và Orekov-Poloki. Ông này nói rằng Kiev đang thấm thía nỗi đau và phải tăng cường lực lượng dự bị. Có thể thấy nhịp độ trận chiến ở miền Nam Ukraine đang gia tăng dữ dội. Các bên được cho là đang tung ra những ngón đòn và chiến thuật hiểm hóc nhất. Một quan chức thuộc cơ quan ứng phó khẩn cấp do Nga bổ nhiệm ở Kherson hôm 14 tháng 6 cho biết lực lượng vũ trang Ukraine đã mua 700 bộ đồng phục của lực lượng thực thi pháp luật của Nga và chuẩn bị tiến hành một chiến dịch cờ giả. Quan chức thân Nga chia sẻ với TASS rằng lực lượng vũ trang Ukraine đã mua đồng phục của lực lượng an ninh Nga thông qua các công ty bình phong. Theo thông tin hiện có, khoảng 700 đồng phục như vậy đã được chuyển đến các khu vực gần Kherson. Có vẻ như Ukraine sẽ sớm tiến hành các hoạt động khiêu khích chống lại quân đội Nga. Làm rõ thêm về viễn cảnh đó, vị quan chức nói rằng Kiev có thể tạo ra các video giả mạo về việc loại bỏ quân đội Nga hoặc giả vờ như đã bắt được lượng lớn lính của xứ Bạch Dương. Ngoài ra, ông cũng nêu khả năng Ukraine dàn dựng và quay lại cảnh quân đội Nga tấn công người dân hoặc tiến hành các cuộc tấn công cực đoan. Vị quan chức lưu ý, nhiều câu chuyện có thể được Ukraine dựng lên, tuy nhiên ý tưởng đó có thể gieo rắc sự hoảng loạn và bất hòa trong người dân địa phương. Thưa quý vị, Nga thời gian vừa qua được cho là đang dồn lực dập tắt sự trỗi dậy của lực lượng Ukraine. Cơ quan tình báo Anh cho biết, trong 2 tuần qua đã ghi nhận gia tăng số lần máy bay chiến đấu chiến thuật của Nga cất cánh thực hiện nhiệm vụ, đặc biệt là các mặt trận phía Nam Ukraine, thông tin được trang tin Ukrainska Pravda đăng tải. Theo thông tin từ tình báo Anh, việc Nga tăng cường kích hoạt các tiêm kích chiến lược chắc chắn là phản ứng của nước này trước chiến dịch phản công của Ukraine. Lực lượng hàng không vũ trang Nga đang nỗ lực hỗ trợ binh lính thông qua việc tiến hành các cuộc không kích. Tuy nhiên, phía London lưu ý, mặc dù số lần xuất kích hàng ngày của lực lượng hàng không vũ trụ Nga gần đây đã tăng, nhưng vẫn thấp hơn nhiều so với kỷ lục trong những ngày đầu xung đột nổ ra, với việc các máy bay xuất kích làm nhiệm vụ đến 300 lần. Cơ quan tình báo Anh cũng cho biết thêm, Nga thường triển khai các hoạt động trên không ở miền Nam Ukraine hơn là những mặt trận khác. Ngoài ra, trong năm ngoái, lực lượng hàng không vũ trụ Nga đã tăng cường sử dụng vũ khí không đối đất như bom lượn, cho phép máy bay tấn công các mục tiêu ở xa. Trước đó, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron nói rằng cuộc phản công của Ukraine đã diễn ra vài ngày và sẽ tạo điều kiện để Kiev bắt đầu các cuộc đàm phán một cách thuận lợi nhất. Nhà Trắng cũng xác nhận Ukraine đã bắt đầu hoạt động phản công và Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đưa ra những đánh giá tích cực cho những nỗ lực phản kích đầu tiên của Kiev. Thưa quý vị, Newsweek hôm 14 tháng 6 cho biết lãnh đạo tập đoàn lính đánh thuê Wagner Yevgeny Prigozhin mới đây dường như đã khen ngợi cuộc phản công của Ukraine khi Kiev được cho là đã giành lại ít nhất 7 khu dân cư trong vòng 1 tuần. Cụ thể, ông Prigozhin nói rằng những điều này đã xảy ra, Ukraine bắt đầu phản công, họ đang hành động chuẩn xác và làm mọi thứ một cách đúng đắn. Họ đang cắt đứt một số khu vực ở hướng Zaporizhia, trong khi bảo vệ khu vực tả ngạn sông Dnipro mà họ đang kiểm soát. Ông trùm lính đánh thuê nói thêm, theo ước tính của ông, Ukraine đã giành lại hơn 100 km vuông lãnh thổ từ lực lượng Nga. Ukraine đang di chuyển một cách bình tĩnh, thận trọng. Họ đã mất một vài xe tăng Leopard và phương tiện chiến đấu Bradley. Đây là tổn thất thường thấy khi giao tranh. Tôi không nói điều này để quảng bá cho Ukraine. Đó chỉ là đánh giá thực tế một cách hợp lý. Trước đó, Nga tuyên bố đã chiếm giữ một số xe chiến đấu bộ binh Bradley của Mỹ, cùng xe tăng Leopard do Đức sản xuất mà phương Tây đã cấp cho Ukraine. Bộ Quốc phòng Nga cho biết xe tăng Leopard và xe chiến đấu bộ binh Bradley là những chiến lợi phẩm mà Nga giành được từ Ukraine tại vùng Zaporizhia. Trước thông báo đó, ông Prigozhin bình luận, vẫn còn quá sớm để ăn mừng. Nga vẫn phải làm nhiều hơn nữa để ngăn chặn Ukraine. Moscow cần huy động, tập hợp quân và hiểu rõ rằng họ phải chiến đấu đến khi đánh bại Kiev hoặc đạt được một số kết quả tích cực nào đó. Hiện tại, theo quan điểm của tôi và theo đánh giá của quân đội trên thực địa, mọi nỗ lực hiện nay là chưa đủ để chống lại kẻ thù. Ông trùm lính đánh thuê nói thêm. Theo Newsweek,
Đánh giá của ông Prigozhin trái ngược lại với Tổng thống Putin. Ông chủ điện Kremlin hôm 13 tháng 6 nói rằng cuộc phản công của Ukraine không thành công và Kiev đã chịu tổn thất thảm khốc. Tổng thống Volodymyr Zelensky thừa nhận các trận chiến giữa quân đội Ukraine và lực lượng Nga đang diễn ra một cách khó khăn. Song song với việc đối phó với các cuộc tấn công mạnh mẽ của Ukraine, Nga cũng đang đau đầu với bài toán đảm bảo an ninh cho lãnh thổ của mình. Trong đó, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga Dmitry Medvedev mới đây đã nhắc lại ý tưởng thiết lập một vùng an ninh trên lãnh thổ Ukraine trong tương lai. Theo ông, vùng đệm này nên chạy dọc theo biên giới của Lvov. Kế hoạch này ra sao? Mời quý vị hãy cùng tiếp tục tìm hiểu. Trước đó, vào ngày 13 tháng 6, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã chỉ ra rằng Nga sẽ xem xét thiết lập một khu an ninh trên lãnh thổ Ukraine nếu các cuộc pháo kích vào Nga tiếp diễn. Chia sẻ trên kênh Telegram hôm 14 tháng 6, ông Medvedev nói, hôm qua Tổng thống Nga đã nói rằng cần phải tạo ra một khu vực an ninh để bảo vệ an toàn cho Nga. Do nguồn vũ khí tầm xa đổ về Ukraine ngày càng nhiều, nên Moscow cần lập một vùng đệm dọc biên giới của Lvov, thành phố của Ukraine, như một hàng rào phòng thủ thực sự. Đây sẽ là những biên giới mới. Được biết, ông Putin đã lần đầu tiên đề cập đến khả năng tạo ra một vùng an ninh ở Ukraine vào hôm 13 tháng 6 trong một cuộc họp với các phóng viên chiến trường. Tất nhiên khả năng các cuộc pháo kích vào Nga từ lãnh thổ Ukraine vẫn tồn tại. Đây là một số giải pháp. Thứ nhất là cản phá hiệu quả các cuộc phản công của Ukraine. Tuy nhiên điều này không có nghĩa là sẽ không có cuộc tấn công tên lửa nào vào lãnh thổ Nga sau đó. Vì vậy, nếu điều này tiếp diễn, rõ ràng Moscow phải xem xét mọi khả năng, bao gồm việc tạo ra một khu an ninh trên lãnh thổ Ukraine. Tôi đang nêu vấn đề này một cách cẩn thận. Có lẽ ở khoảng cách xa như vậy, tên lửa từ Ukraine không thể tiếp cận lãnh thổ xứ Bạch Dương, ông Putin nói. Nhà lãnh đạo Nga lưu ý thêm, tuy nhiên đây là một vấn đề riêng biệt. Tôi không nói rằng chúng tôi sẽ bắt đầu nỗ lực này vào ngày mai. Chúng tôi phải xem tình hình diễn ra như thế nào. Thưa quý vị, khi cuộc chiến Đông Âu bước vào giai đoạn quan trọng, Mỹ tiếp tục công bố gói viện trợ quân sự mới cho Ukraine. Hiển nhiên động thái trên khiến cho Moscow nóng mặt. Đại sứ Nga tại Mỹ gay gắt cho rằng Hoa Kỳ không quan tâm đến việc tìm kiếm giải pháp đàm phán cho cuộc khủng hoảng ở Ukraine. Ông cũng chỉ ra Washington đòi hỏi Kiev giành được thành công về mặt quân sự bằng mọi giá. TASS hôm 14 tháng 6 dẫn lời đại sứ Nga tại Mỹ Anatoly Antonov cho biết Mỹ không sẵn sàng chấm dứt mọi thứ. Họ không quan tâm đến giải pháp đàm phán, không ai bận tâm đến số phận của Ukraine. Kiev đang bị lợi dụng và trở thành một vũ khí chống lại Nga. Vị đại sứ nói tiếp rằng, các chính trị gia Mỹ cần Ukraine đạt thành công để họ có thể dựa vào đó biện minh cho những hành động thiếu suy nghĩ trong việc giải quyết vấn đề Ukraine để xác nhận tính hiệu quả của các khoản chi và thể hiện thành công trong cuộc chiến chống lại Nga, trước thêm cuộc bầu cử Mỹ năm 2024. Ông Antonov nói rằng Washington không muốn từ bỏ mục tiêu chính của mình là gây ra thất bại chiến lược cho Nga trong cuộc chiến. Cái giá phải trả trong thời gian dài và tổn thất về người ở Ukraine không phải là vấn đề đối với chính quyền Mỹ. Washington thông báo đã cung cấp cho Kiev đợt hỗ trợ quân sự mới nhất, trị giá 325 triệu đô la Mỹ. Trước bối cảnh tình hình ở lục địa già có phần rối ren, Đại sứ Trung Quốc tại Nga Yang Hanhui cho rằng sau khi xảy ra xung đột giữa Nga và Ukraine, cần phải đảm bảo an ninh cho khu vực châu Âu bằng một hệ thống hiệu quả và bền vững hơn. Hãng tin Sputnik ngày 14 tháng 6 cho hay. Theo lời Đại sứ Trung Quốc tại Nga Yang Hanhui, cuộc khủng hoảng ở Ukraine có bối cảnh lịch sử phức tạp và nguyên nhân xuất phát từ thực tiễn. Xung đột bùng nổ bởi những mâu thuẫn đối với vấn đề quản lý an ninh ở khu vực châu Âu. Đến thời điểm này, chưa có phương án giải quyết vấn đề nên cần dựa trên nguyên nhân để xây dựng một hệ thống an ninh cân bằng mới có thể mang lại sự ổn định lâu dài cho khu vực châu Âu, ông Yang nhận định. Được biết, từ ngày 15 đến ngày 28 tháng 5 vừa qua, đặc phái viên của Trung Quốc về các vấn đề Á-Âu đã có chuyến công du đến Nga, Ukraine và nhiều nước châu Âu với những cuộc tham vấn chi tiết để tìm giải pháp hòa bình. Trước đó vào tháng 2, Bắc Kinh đã đề xuất một kế hoạch giải quyết xung đột giữa Moscow và Kiev, gồm 12 điểm với những điều khoản kêu gọi ngừng bắn, tôn trọng lợi ích an ninh các nước để chấm dứt cuộc khủng hoảng nhân đạo ở Ukraine. Trong khi đó, quan hệ hai ông lớn Mỹ-Trung lại thêm sóng gió. Ngoại trưởng Tần Cương vừa lên tiếng kêu gọi Hoa Kỳ ngừng can thiệp vào công việc nội bộ và làm tổn hại đến an ninh của Trung Quốc, một tín hiệu cho thấy diễn biến căng thẳng trước khi Ngoại trưởng Mỹ có chuyến công du đến Bắc Kinh. Reuters trích lời Ngoại trưởng Trung Quốc Tần Cương trong cuộc điện đàm vào ngày 14 tháng 6 với nhà lãnh đạo đồng cấp Hoa Kỳ, cho rằng kể từ đầu năm, quan hệ hai nước đã gặp phải những thách thức mới và trách nhiệm thuộc về bên nào đã quá rõ ràng.
Mỹ nên ngừng can thiệp vào công việc nội bộ của Bắc Kinh và ngừng làm tổn hại đến chủ quyền, an ninh và lợi ích phát triển của Trung Quốc dưới danh nghĩa cạnh tranh. Ngoại trưởng Tần Cương cũng nói rõ rằng Mỹ nên tôn trọng các mối quan tâm cốt lõi của Trung Quốc, chẳng hạn như vấn đề về đảo Đài Loan, nếu muốn ngăn chặn mối quan hệ đang suy giảm giữa các siêu cường. Về phía Hoa Kỳ, Ngoại trưởng Blinken nhấn mạnh sự cần thiết của việc liên lạc để tránh những tính toán sai lầm và dẫn đến xung đột. Mỹ sẽ tiếp tục nêu ra các lĩnh vực mà quốc gia này cảm thấy quan ngại, cũng như các lĩnh vực mà có khả năng hợp tác với Trung Quốc. Reuters cho hay, nếu chuyến đi của Ngoại trưởng Blinken diễn ra, đây sẽ là chuyến thăm Trung Quốc đầu tiên của nhà ngoại giao hàng đầu Washington sau 5 năm. Đây cũng là chuyến thăm cấp cao nhất của chính quyền Hoa Kỳ dưới thời Tổng thống Joe Biden, vốn đã xung đột với Bắc Kinh về nhiều vấn đề, từ cáo buộc gián điệp đến tranh chấp chất bán dẫn. Bộ Ngoại giao Trung Quốc vẫn chưa tiết lộ thông tin về chuyến đi của Ngoại trưởng Blinken, nhưng một quan chức Mỹ vào hôm thứ Sáu tuần trước cho biết Ngoại trưởng Mỹ có thể sẽ đến Bắc Kinh vào ngày 18 tháng 6. Trước đó, ông Blinken đã hủy một chuyến đi dự kiến tới Bắc Kinh vào tháng 2 vì một khinh khí cầu bị tình nghi là phương tiện gián điệp của Trung Quốc bay qua lãnh thổ Hoa Kỳ. Được biết, những chuyến thăm của các quan chức Hoa Kỳ tới Đài Loan, hòn đảo tự trị mà Bắc Kinh coi là một phần không thể tách rời khỏi Trung Quốc, cũng đã làm gia tăng căng thẳng giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới. Liên quan đến các đồng minh của Mỹ, Bộ Quốc phòng Anh cho biết quốc gia này đang đàm phán với Nhật Bản và Ý để phát triển một mẫu máy bay chiến đấu ra mắt vào năm 2027. Hãng tin Nikkei Asia hôm 14 tháng 6 trích lời Giám đốc chương trình phát triển không quân của Bộ Quốc phòng Anh. Ông Martin Law cho biết, Vương quốc Anh chưa có đối tác nào cùng sản xuất mẫu máy bay đang thử nghiệm. Do đó, Anh sẽ thảo luận với Nhật Bản và Ý về vấn đề hợp tác. Tại sự kiện ra mắt, các phóng viên được mời quan sát một khu vực có hệ thống mô phỏng. Hệ thống này được nối với các động cơ thủy lực, có thể vận hành một nửa máy bay. Các phóng viên cũng được quan sát hệ thống kỹ thuật số dùng để điều khiển. Trong quá trình mô phỏng, các phi công cũng hoàn thành hoạt động thử nghiệm với khoảng 170 giờ bay. Khi hoàn thành vào năm 2027, mẫu máy bay thử nghiệm sẽ được trang bị 2 động cơ Aerojet 200, loại động cơ được sử dụng cho máy bay chiến đấu Aerofighter Typhoon. Nhiều ý kiến cho rằng thời gian hoàn thành các dự án sản xuất máy bay của BAE Systems là quá tham vọng. Tuy nhiên, đại diện công ty khẳng định việc ứng dụng kỹ thuật số sẽ giúp đẩy nhanh tiến trình. Đồng thời, hoạt động mô phỏng sẽ góp phần tối đa hóa hiệu suất và giảm thiểu rủi ro. Được biết, nếu theo đề xuất của Bộ Quốc phòng Anh, hoạt động hợp tác giữa 3 quốc gia có thể được thực hiện sớm hơn khi trước đó. Dự án có tên Chương trình Không quân Chiến đấu Toàn cầu GCAP lên kế hoạch giao hàng vào năm 2035. Theo kế hoạch, dự án này do công ty BAE Systems của Anh tham gia cùng với Mitsubishi Heavy Industries của Nhật Bản và Leonardo của Ý. Nikkei Asia cho hay, GCAP được mô tả là dự án kết nối giữa châu Âu và Thái Bình Dương, và lúc này các đối tác tham gia đang đánh giá về chi phí và tiềm năng xuất khẩu cùng một số khía cạnh khác của dự án. Theo kế hoạch, giai đoạn phát triển máy bay của dự án GCAP sẽ bắt đầu vào năm 2025. Thông tin khác liên quan đến Nhật Bản, Nikkei Asia ngày 14 tháng 6 cho hay lực lượng phòng vệ Nhật Bản và lực lượng bảo vệ bờ biển quốc gia này đang lên kế hoạch cho cuộc tập trận chung đầu tiên, một động thái nhằm chuẩn bị ứng phó với các mối đe dọa lãnh hải. Theo Nikkei Asia, lực lượng phòng vệ Nhật Bản SDF và lực lượng bảo vệ bờ biển sẽ triển khai các tàu và máy bay giống như nội dung của một cuộc diễn tập thực địa. Ngoài ra, lực lượng bảo vệ bờ biển cũng chia sẻ dữ liệu được thu thập bởi máy bay không người lái Shikoden do Hoa Kỳ sản xuất với lực lượng phòng vệ Nhật Bản SDF trong thời gian thực. Được biết, cuộc tập trận chung sẽ được tiến hành theo một hướng dẫn mới được ban hành vào tháng 4, với nội dung liên quan đến việc kết hợp tác chiến giữa SDF và lực lượng bảo vệ bờ biển trong trường hợp xảy ra một cuộc tấn công vũ trang vào Nhật Bản. Hướng dẫn mới cũng nêu ra các bước để Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản có thể nắm quyền chỉ huy lực lượng bảo vệ bờ biển trong trường hợp khẩn cấp. Trước đây, SDF và lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản chỉ tiến hành các cuộc tập trận chung mô phỏng chuẩn bị ứng phó với một cuộc tấn công. Trả lời phỏng vấn các phóng viên vào ngày 6 tháng 6, Tham mưu trưởng SDF cho biết các sĩ quan đã xác định được những yếu tố cần phải cải thiện thông qua tập trận mô phỏng, tuy nhiên cần kiểm tra hiệu quả tác chiến thông qua hoạt động tập trận trên thực địa. Được biết, các hoạt động kết hợp tác chiến giữa SDF và lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản đang diễn ra nhiều hơn trong bối cảnh xuất hiện những nghi ngại về hoạt động hàng hải của Trung Quốc. Theo báo cáo của lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản, trong năm 2022, các tàu của Trung Quốc đã hiện diện ở các vùng lãnh hải tiếp giáp với thời gian nhiều gấp đôi so với năm 2018. Cơ quan này cũng ước tính lực lượng bảo vệ bờ biển Trung Quốc đang sở hữu đội tàu 157 chiếc với trọng lượng ít nhất là 1.000 tấn, nhiều gấp đôi so với Nhật Bản.
Thông tin đáng chú ý khác tại khu vực châu Á, Bộ Thống nhất Hàn Quốc cho biết đã đệ đơn kiện Triều Tiên sau khi Bình Nhưỡng phá hủy một văn phòng liên lạc vào năm 2020 tại thị trấn Kaesong ở khu vực biên giới. Hãng thông tấn Yonhap ngày 14 tháng 6 đưa tin, Bộ Thống nhất Hàn Quốc đã đệ đơn kiện lên tòa án Seoul để yêu cầu Triều Tiên bồi thường 35 triệu đô la với cáo buộc Bình Nhưỡng làm thất thoát tài sản của nhà nước miền Nam. Động thái pháp lý của Bộ Thống nhất Hàn Quốc được thực hiện khi thời hiệu yêu cầu bồi thường thiệt hại đối với các tài sản liên quan sẽ hết hạn vào ngày 16 tháng 6. Thông báo của chính phủ Hàn Quốc cho biết vụ kiện nhằm mục đích thực hiện các yêu cầu bồi thường trước khi hết thời hiệu, đồng thời giúp bù đắp những tổn thất cho chính phủ từ hành động của Triều Tiên. Được biết, hai miền Triều Tiên đã thành lập văn phòng liên lạc vào tháng 9 năm 2018 để tạo điều kiện trao đổi và hợp tác liên triều, trong bối cảnh hai bên hòa giải sau các cuộc hội đàm thượng đỉnh vào tháng 4 năm 2018. Đến ngày 16 tháng 6 năm 2020, Triều Tiên cho nổ tung văn phòng liên lạc chung ở Kaesong để phản ứng, khi Seoul không ngăn chặn được những người đào tẩu khỏi Triều Tiên gửi truyền đơn chống Bình Nhưỡng qua biên giới. Tiếp tục là những thông tin liên quan đến đời sống kinh tế xã hội. Các nhà lập pháp Mỹ hôm 13 tháng 6 đã cảnh báo Trung Quốc có thể chuẩn bị trục xuất nhiều người tị nạn đến từ Triều Tiên. Washington kêu gọi Liên Hợp Quốc dùng sức ảnh hưởng của mình để tác động và ngăn nỗ lực trên của Bắc Kinh. Reuters cho biết Chris Smith, Chủ tịch Ủy ban điều hành Quốc hội về Trung Quốc CECC thuộc Đảng Cộng hòa, phát biểu tại một phiên điều trần rằng có thông tin có thể tin cậy rằng các cuộc trục xuất như vậy sẽ sớm diễn ra khi Triều Tiên tái mở cửa biên giới sau thời gian đóng cửa trong giai đoạn bùng nổ đại dịch COVID-19. Ông Smith cũng đề cập các báo cáo chỉ ra khoảng 2.000 người Triều Tiên và có lẽ nhiều hơn thế đang đối mặt nguy cơ phải hồi hương. Nếu phải trở về, họ sẽ đối mặt tình trạng vi phạm nhân quyền nghiêm trọng. Nhà lập pháp nói thêm, ông chia sẻ mối quan ngại sâu sắc về Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres về tình trạng của người tị nạn Triều Tiên ở Trung Quốc trong cuộc gặp hồi tháng 4. Ông Smith nói, tôi yêu cầu một lần nữa Tổng thư ký Guterres làm ơn sử dụng sức ảnh hưởng của mình để gấp rút ngăn chính phủ Trung Quốc trục xuất người tị nạn Triều Tiên. Chính trị gia cũng kêu gọi Cao ủy Liên Hợp Quốc về vấn đề tị nạn Filippo Grandi thể hiện vai trò tích cực hơn đại diện cho người tị nạn. Đại sứ quán Trung Quốc ở Washington, cơ quan Liên Hợp Quốc về vấn đề tị nạn và phái bộ của Triều Tiên ở Liên Hợp Quốc chưa phản hồi yêu cầu bình luận của Reuters. Lãnh đạo cơ quan về người tị nạn Liên Hợp Quốc UNHCR cho biết số người buộc phải di tản trên khắp thế giới đã tăng kỷ lục lên đến 110 triệu người giữa lúc xung đột ở Ukraine và Sudan khiến cho hàng triệu người rời bỏ nhà cửa. Reuters dẫn báo cáo do UNHCR công bố hôm 14 tháng 6 cho thấy, hồi cuối năm ngoái, số người rời bỏ nhà cửa đã tăng lên khoảng 19 triệu người, lên 108,4 triệu, đánh dấu tỷ lệ tăng hàng năm cao nhất từ trước đến nay. Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn Filippo Grandi cho biết con số sau đó tiếp tục tăng đến 110 triệu người, hầu hết là do cuộc xung đột kéo dài suốt 2 tháng qua ở Sudan. Báo cáo về số người buộc phải sơ tán cho thấy, trong 2 thập kỷ trước khi bùng nổ xung đột ở Syria vào năm 2011, mức độ di tản trên toàn cầu tương đối ổn định, vào khoảng 40 triệu người tị nạn và người sơ tán trong nước. Tuy nhiên, kể từ đó, con số đã tăng lên mỗi năm và hiện đã lên gấp đôi. Hiện nay, cứ 74 người thì có hơn một người buộc phải đổi chỗ ở. Ông Grandi chỉ ra những nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng trên, bao gồm xung đột, đàn áp, phân biệt đối xử, bạo lực và biến đổi khí hậu. Trong tổng số người tị nạn và những ai cần sự bảo vệ quốc tế, khoảng một nửa trong số đó đến từ 3 quốc gia Syria, Ukraine và Afghanistan. Ông Grandi cũng nêu quan ngại trước những nguyên tắc cứng rắn hơn của các nước về việc tiếp nhận và trục xuất người tị nạn nhưng không nêu đích danh. Tuy nhiên, ông vẫn hoan nghênh một số tiến triển như thỏa thuận mà các bộ trưởng EU đã đạt được hồi tuần trước, trong đó thúc đẩy các nước thành viên chia sẻ trách nhiệm với người tị nạn và người di cư. Tổ chức phi chính phủ quốc tế Bác sĩ Không Biên Giới mới đây cảnh báo hàng ngàn người tị nạn Sudan tìm đến nước láng giềng Chad để thoát khỏi bạo lực ở quê nhà, có thể bị cắt viện trợ y tế và nhân đạo giữa lúc mùa mưa đang đến. Hơn 100.000 người đã vượt qua biên giới tìm đến Chad kể từ khi xung đột nổ ra ở Sudan hồi tháng 4. Cơ quan của Liên Hợp Quốc về tị nạn UNHCR hồi đầu tháng đã cảnh báo con số có thể tăng gấp đôi trong 3 tháng tới. Lãnh đạo tổ chức phi chính phủ quốc tế Bác sĩ Không Biên Giới, gọi tắt là MSF ở Chad, Audrey van der Stroot cho biết, lũ lụt thường xảy ra vào thời điểm này trong năm và có thể cô lập người tị nạn, cũng như các cộng đồng ở phía đông, vùng Sila và nhiều khu vực khác của Chad có chung biên giới với Sudan. Đợt mưa cũng tăng nguy cơ người dân và người tị nạn bị mắc bệnh truyền nhiễm và bệnh lây qua nguồn nước
khiến cho họ khó tiếp cận được nguồn nước sạch và vệ sinh. Chúng tôi sợ rằng trong mùa mưa tới, những người ở khu vực biên giới sẽ bị mắc kẹt và bị lãng quên. Bà Truth cho biết và lưu ý rằng số người từ Sudan tìm đến Chad vẫn đang tăng lên. Được biết, có gần 30.000 người tị nạn đang ở Sila. Tại đây, họ thiếu nơi trú ẩn, nước và thức ăn do nguồn viện trợ nhân đạo thiếu thốn. Nhiều người đã tìm đến sự giúp đỡ của người dân địa phương, làm gia tăng áp lực lên nguồn viện trợ ít ỏi trong khu vực. Là một trong những quốc gia nghèo nhất thế giới, Chad đã tiếp cận gần 600.000 người tị nạn trước khi khủng hoảng ở Sudan xảy ra. Cơ quan tị nạn Liên Hợp Quốc nói rằng Chad cần hơn 214 triệu đô la Mỹ để cung cấp những dịch vụ cần thiết cho người di tản ở các quốc gia Trung Phi này, trong khi chỉ có 16% trong số đó đã được gây quỹ từ đầu tháng 6. Cuộc xung đột ở Sudan đã gây ảnh hưởng đến công dân Chad. Những người ở gần khu vực biên giới không còn được tiếp cận dịch vụ chăm sóc sức khỏe và thị trường ở Sudan. Tình trạng trên đã khiến cho giá hàng hóa và thực phẩm tăng vọt ở một số khu vực mà người dân phải đối mặt với mức độ suy dinh dưỡng cao. Liên quan đến vấn đề khí hậu, phát biểu trước Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hôm 13 tháng 6, đặc phái viên Mỹ John Kerry đã kêu gọi toàn cầu tăng cường nỗ lực giải quyết vấn đề khí hậu, giảm mạnh sự phụ thuộc vào than đá và các nhiên liệu hóa thạch khác. Reuters cho biết, trong bài phát biểu vừa qua, đặc phái viên Mỹ về khí hậu John Kerry nhấn mạnh, hiện nay chúng ta không thể nào chối cãi rằng khủng hoảng khí hậu là một trong những mối đe dọa an ninh hàng đầu, không chỉ đối với một thế giới phát triển mà còn toàn bộ hành tinh và sự sống trên trái đất. Ông nói tiếp, đó là một cuộc khủng hoảng khiến nhiều nước phải trả giá bằng hàng tỷ đô la Mỹ mỗi năm. Và quan trọng nhất, biến đổi khí hậu đã cướp đi hàng triệu sinh mạng sống trên thế giới. Đó là một mối đe dọa đối với sinh kế và sự yên bình của mọi người trên hành tinh. Ông Kerry nói, không còn thời gian để trì hoãn, không có chỗ để tranh cãi về khoa học ở đây. Khủng hoảng đang gia tăng, làm suy giảm nỗ lực xây dựng hòa bình và an ninh của chúng ta. Và những ảnh hưởng trên toàn cầu sẽ trở nên tồi tệ hơn nếu không có sự chung tay và hoạt động quyết liệt từ mỗi thực thể, mỗi chính phủ để giải quyết vấn đề. Hơn nữa, khủng hoảng khí hậu sẽ tiếp tục đe dọa sự yên bình, mạng sống, an ninh của chúng ta một cách nghiêm trọng hơn mỗi ngày, mỗi năm nếu chúng ta không làm những gì mình phải làm. Theo Reuters, Mỹ là quốc gia xả lượng khí thải cao thứ 2 thế giới, chỉ sau Trung Quốc. Đây là yếu tố gây ra phát thải khí nhà kính mà các nhà khoa học xác định là nguyên nhân gây ra biến đổi khí hậu. Hiệp ước Paris về khí hậu đặt mục tiêu đưa mức phát thải khí carbon trên toàn cầu về không trước năm 2050. Nỗ lực này được đưa ra đàm phán trong nhiệm kỳ của cựu Tổng thống Barack Obama. Tại một sự kiện diễn ra ở Buenos Aires, trong nỗ lực thúc đẩy hợp tác năng lượng xanh, Tổng thống Argentina và Chủ tịch Ủy ban châu Âu đã ký một biên bản ghi nhớ vào hôm 13 tháng 6 để tăng cường hợp tác về nguyên liệu thô bền vững, bao gồm lithium. Argentina là nhà sản xuất lithium lớn thứ 4 thế giới và đang thu hút làn sóng đầu tư. Quốc gia này cùng với các quốc gia Chile và Bolivia tạo thành tam giác lithium ở Nam Mỹ, có trữ lượng kim loại lớn nhất thế giới. Biên bản ghi nhớ đạt được khi EU và khối Mercosur của Nam Mỹ thúc đẩy hoàn thành thỏa thuận thương mại mà một số nhà lãnh đạo hy vọng có thể được ký kết vào cuối năm nay. Tổng thống Argentina Alberto Fernández nói rằng có một số yếu tố trong thỏa thuận cần được loại bỏ, như việc EU muốn bảo vệ mảng nông nghiệp và đưa ra các điều khoản nghiêm ngặt về môi trường. Những điều này có thể ảnh hưởng nghiêm trọng đến những nhà sản xuất ở Nam Mỹ. Tin tức khác đáng chú ý liên quan đến nỗ lực bảo vệ môi trường, các nhà nghiên cứu ở Anh đang tiến hành một kế hoạch thí điểm sử dụng hình ảnh vệ tinh để theo dõi tình trạng các vùng đất than bùn đang bị suy giảm. Mục đích là bảo vệ khu vực tự nhiên có thể hấp thụ lượng lớn khí carbon. Ở khu sinh học Hertfordshire của Anh, các nhà nghiên cứu đang thu thập dữ liệu từ đầm lầy chua, một vùng đất ngập nước tích lũy than bùn. Cơ quan lập bản đồ quốc gia Anh, Ordnance Survey, đang xây dựng một cái nhìn chi tiết về đầm lầy này, sử dụng hình ảnh quan sát trái đất với ảnh chụp trên không có độ phân giải cao và ảnh siêu quang phổ thu thập từ phương tiện bay không người lái. Mục đích là theo dõi và bảo vệ các vùng đất than bùn đang suy giảm của đất nước. Đây là một bể chứa carbon tự nhiên, có thể hấp thụ và dự trữ lượng lớn CO2 từ khí quyển. Các vùng đất than bùn chiếm 10% diện tích ở Anh, tuy nhiên chúng đang bị đe dọa bởi các yếu tố từ tình trạng biến đổi khí hậu đến sự hủy hoại sinh thái và hoạt động thoát nước từ nông nghiệp. Giáo sư Fred Quarrel, một nhà hóa học môi trường tại Đại học Durham nói rằng, duy trì các vùng đất than bùn là cách quan trọng để lưu trữ carbon.
Donald Lindsay, thuộc cơ quan Ordnance Survey, một thành viên của nhóm nghiên cứu cho biết, nói về dữ liệu đang thu thập, chúng tôi đang thu thập mọi thứ trên mặt đất một cách chi tiết, từ thông tin để lập bản đồ đến hình ảnh thu thập trên không và cả dữ liệu siêu quang phổ. Bạn có thể thấy những thứ này theo cách vượt qua những gì mà người thường có thể thấy và cả dữ liệu từ không gian. Công việc này sẽ hình thành nền tảng thông tin chính xác cho các vùng than bùn, bao gồm độ che phủ và sức khỏe của chúng, cũng như những loại khí thải nhà kính. Đây cũng là cơ sở để theo dõi những thay đổi của khu vực này trong tương lai. Trong lĩnh vực công nghệ, Amazon.com, AM Yes & O cho biết, nhiều dịch vụ lưu trữ đám mây của gã khổng lồ này đã ngừng phục vụ khách hàng. Đơn vị đang nỗ lực giải quyết các lỗi gây ra tình trạng trên. Theo DataDetector.com, gần 12.000 người đã dùng báo cáo các vấn đề liên quan đến việc tiếp cận dịch vụ trên dữ liệu đám mây của Amazon. DataDetector.com có nhiệm vụ theo dõi các sự cố ngừng hoạt động bằng cách thu thập các báo cáo như báo cáo lỗi từ người dùng trên nền tảng. Được biết, lỗi ngừng cung cấp dịch vụ này có thể ảnh hưởng đến lượng người dùng lớn hơn nữa so với hiện tại. Theo Dow Detector, các dịch vụ khác của Amazon như Amazon Music, Alexa cũng bị ảnh hưởng. New Delhi hôm 13 tháng 6 bác thông tin của ông Jack Dorsey rằng chính phủ Ấn Độ đe dọa đóng cửa Twitter nếu mạng xã hội này không tiến hành hạn chế các tài khoản chỉ trích việc xử lý làn sóng biểu tình của nông dân. Ông Dorsey là nhà sáng lập và cựu giám đốc điều hành Twitter, đã thôi chức vào năm 2021. Hôm 12 tháng 6 vừa qua, ông nói rằng Ấn Độ đe dọa chặn Twitter cũng như có hành động với các nhân viên không đồng ý gỡ bỏ một số bài đăng. Về cáo buộc này, Thứ trưởng Bộ Công nghệ Thông tin Ấn Độ Rajesh Chandrasekhar, một quan chức cấp cao trong chính phủ của Thủ tướng Modi, đã kịch liệt bác bỏ. Ông chỉ trích nhà sáng lập Dorsey đã có những lời nói dối trắng trợn. Theo Reuters, chính phủ của ông Modi thường chỉ trích Google, Facebook và Twitter vì không nỗ lực để xóa bỏ nội dung giả mạo, thiếu chính xác và vi phạm luật. Những tin tức vừa rồi cũng đã khép lại bản tin ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Hẹn gặp lại quý vị ở những chương trình tiếp theo.